Hôm nay chàng trai này trúng mẻ lớn rồi, anh bắt được một con cá trình sông nặng hơn 5 kg. Ngay tại chỗ, nó được một người Hoa sống ở Indonesia mua với giá 26,5 triệu rupee. Từ đó, chàng trai như bước lên đỉnh cao cuộc đời. Đây là một con suối nhỏ ở ngoại ô Indonesia. Bạn chắc chắn không thể ngờ rằng trong dòng suối chẳng mấy nổi bật này lại ẩn giấu những món hàng rất đáng tiền. Chàng trai lặn xuống nước, soi đèn pin vào các khe đá bên bờ để quan sát. Những nơi như thế thường là chỗ cá ẩn náu. Chẳng bao lâu, anh phát hiện bóng dáng một con cá. Chàng trai không chần chừ, lập tức phóng mũi lao. Con cá bên trong đau đớn lao vọt ra ngoài. Anh vội nổi lên mặt nước báo tin vui cho bạn đồng hành, rồi hấp tấp kéo chiến lợi phẩm lên bờ. Cứ tưởng là món hàng khủng, nhưng kéo lên nhìn kỹ thì hóa ra chỉ là một con cá lóc khoảng nửa ký. Ngay cả người quay phim cũng bị pha xử lý này làm cho cạn lời. Trước con cá nhỏ như vậy, chàng trai không hài lòng lắm. Anh trực tiếp ném nó sang một bên, sau đó lại tiếp tục chở xuống suối. Anh tìm một chỗ nước sâu hơn rồi lặn xuống, vừa soi đèn pin vào khe đá. Bên trong có tới mấy con cá. Chàng trai kìm nén niềm vui trong lòng, chọn con đáng tiền nhất rồi phóng một mũi lao. Anh kéo thẳng nó ra ngoài. Con cá vẫn liều mạng vùng vẫy, nhưng mũi lao đã xuyên qua thân nó. Dù giãy giụa thế nào cũng chỉ là vô ích. Chàng trai kéo nó chạy về phía bờ. Anh còn phấn khích hét lớn: xem ra đây đúng là một món hàng có giá, nếu không anh đã chẳng vui đến vậy. Chỉ không biết đây là loài cá gì. Có bạn nào nhận ra không? Dù con cá này đáng tiền, nhưng vì quá nhỏ nên vẫn chưa làm chàng trai thỏa mãn. Anh lại lặn xuống nước tìm tiếp. Ánh đèn soi vào trong hốc đá, một con cực lớn lộ ra cái đầu. Chàng trai mừng đến phát cuồng. Anh vội nổi lên mặt nước. Lên bờ rồi mà vẫn luống cuống tay chân, đến cây lao cá để đâu cũng không nhớ. Nhờ người quay phim nhắc, anh mới tìm được nó. Anh không dám chậm trễ dù chỉ một giây, liền chuẩn bị, chỉ sợ con hàng khủng kia chạy mất. Khi lặn xuống lần nữa, con vật lớn ấy vẫn còn ở đó. Chàng trai nhắm súng lao rồi phóng. Mũi lao trúng đích cực chuẩn. Vì con cá quá lớn nên trong chốc lát chưa thể kéo ra được, anh đành phải nổi lên mặt nước trước. Anh đặt dụng cụ cho chắc, rồi lại lặn xuống. Đợi gần 1 phút, chàng trai mới nổi lên trở lại. Con hàng lớn cũng đã bị kéo ra ngoài. Anh nhanh chóng kéo nó lên tảng đá, vui đến mức la hét không ngừng. Mọi người nhìn đi, con cá trình sông này quá đẹp, ít nhất cũng phải hơn 5 kg. Lần này phát tài thật rồi. Cá trình sông được mệnh danh là nhân sâm dưới nước. Thịt rất thơm ngon, lại còn là món đại bổ. Chàng trai dồn hết sức nhấc con cá trình lên. Chiều dài của nó gần bằng cả chiều cao của anh. Chàng trai cứ như vừa nhặt được báu vật. Anh ôm con cá trình tạo đủ kiểu để chụp ảnh. Cảnh tượng này vừa hay được một người Hoa ở Indonesia nhìn thấy. Ông lập tức lấy ra 26,5 triệu rupee để mua con cá trình sông này. Chàng trai vô cùng kinh ngạc. Chàng trai lập tức cảm thấy mình đã lên tới đỉnh cao cuộc đời. Anh vội nhét con cá trình vào bao, rồi chuẩn bị mang đến nhà ông lão. Cá trình sông một khi vượt quá 5 kg, giá của nó sẽ tăng lên gấp mấy lần. Chàng trai Indonesia bắt được một con cá trình sông nặng hơn 5 kg. Vừa lên bờ, anh đã bán nó cho một đại gia người Hoa địa phương. Vị đại gia lập tức đưa cho anh 30 triệu. Chàng trai Indonesia ngay lập tức cảm thấy mình đã đổi đời. Đây là một con suối nhỏ ở vùng ngoại ô Indonesia. Ngay trong dòng nước chỉ sâu chưa tới đùi này lại ẩn giấu thứ lớn ngoài sức tưởng tượng. Chàng trai trước mắt đang tìm kiếm mục tiêu của mình. Anh lặn xuống nước, vừa soi đèn pin vào khe đá bên bờ. Anh phát hiện một con cá trình sông khổng lồ. Điều đó khiến anh phấn khích tột độ. Anh vội báo tin vui cho bạn đồng hành, rồi quay lên bờ, cầm khẩu súng lao cá lên dây. Khẩu súng lao này là thứ anh phải dùng cả tháng lương mới mua được. Hôm nay, anh sẽ dùng nó để mở hàng bằng con cá trình lớn. Sau khi mọi thứ đã chuẩn bị xong, chàng trai chậm rãi đi đến vị trí vừa rồi. Anh lao mình xuống, soi đèn pin vào hang đá. Con cá trình sông vẫn còn ở đó. Anh lập tức phóng mũi lao, trúng đích chính xác. Trong nháy mắt, một đám nước đục bị khuấy tung lên. Vì con cá trình sông này quá lớn, muốn kéo nó ra ngay vẫn còn khá khó khăn. Chàng trai đành tìm một cây tre dài ở bên bờ, rồi thọc vào trong hang. Anh cố tìm cách lôi con cá trình ra ngoài, nhưng loay hoay hơn chục phút vẫn không có chút tiến triển nào. Chàng trai cũng bắt đầu sốt ruột. Anh vội lặn xuống kiểm tra. May mà con cá trình vẫn còn đó. Anh lại cầm súng lao lên dây. Anh định bồi thêm một phát nữa. Khi lặn xuống lần nữa, anh thấy nửa đoạn đuôi của cá trình lộ ra ngoài. Anh giơ súng nhắm rồi bắn thẳng một phát. Dưới sức ghim của 2 mũi lao, lần này nó được kéo ra thuận lợi. Nhìn con cá trình sông lớn trước mắt, chàng trai mừng đến mức la hét ầm lên. Con cá trình này ít nhất cũng hơn 5 kg. Phát tài rồi. Cá trình sông vốn được gọi là nhân sâm dưới nước. Đây là món đại bổ, mà càng lớn thì càng đáng tiền. Chàng trai vui sướng nhấc con cá trình lên. Nhìn đi, chiều dài của nó gần bằng chiều cao anh ấy. Chàng trai đúng là như vớ được báu vật.
Anh ôm con cá trình tạo đủ kiểu chụp ảnh. Sau một hồi khoe chiến lợi phẩm, anh nhét con cá trình vào bao. Thân hình khổng lồ của nó suýt nữa không nhét vừa. Vì lần trước chàng trai từng bán một con cá trình cho một đại gia người Hoa, nên lần này anh trực tiếp vác nó đến nhà vị đại gia ấy. Loại cá trình sông hoang dã lớn thế này cực kỳ hiếm. Vị đại gia cũng vô cùng thích thú, cân lên thì nó nặng tới 8,5 kg. Vị đại gia lập tức lấy ra 30 triệu rupee. Chàng trai cũng thấy bất ngờ, đại gia này hào phóng quá rồi. Chàng trai lập tức cảm thấy mình đã lên tới đỉnh cao cuộc đời, hạnh phúc đến quá bất ngờ. Bạn chắc chắn không thể ngờ ở Việt Nam, nuôi lươn lại có thể điên đến mức nào. Ngay dưới lớp bùn trước mắt này là những con lươn. Không chỉ nhiều mà còn rất to, chỉ một cái ao nhỏ. Một lần đã có thể thu được hàng chục ký lươn, ổn định mà tiến tới tự do tài chính. Đây là trại nuôi của anh họ tôi ở Việt Nam. Anh họ tôi nhờ mảnh đất nhỏ này mà nuôi sống được cả gia đình. Hôm nay cũng là một ngày thu hoạch lớn, anh họ tôi còn đặc biệt thuê công nhân đến giúp. Sản lượng cao như vậy cũng khiến các công nhân có mặt phải kinh ngạc. Những bó thanh gỗ đã buộc sẵn này nhìn thì rất vướng víu, nhưng thật ra lại có tác dụng rất lớn. Chúng được đặt dựa theo tập tính thích chui hang của lươn để tạo chỗ trú ẩn riêng cho chúng. Còn trong lớp bùn màu mỡ này, những con lươn lớn lên càng béo và ngon. Khi từng bó thanh gỗ được nhấc ra, lươn cũng mất chỗ ẩn náu. Chúng chỉ còn cách chui xuống bùn. Lớp bùn này chỉ dày vài phân, vừa đủ để lươn chui vào. Nếu bùn quá dày, không chỉ ảnh hưởng tốc độ sinh trưởng của lươn, mà khi bắt cũng không thuận tiện. Nhiều lươn như vậy, các công nhân bắt rất đã tay. Chỉ là phải cẩn thận, biết đâu lại bắt ra một con lươn đầy hoa văn trên lưng. Anh họ tôi nói, kiểu nuôi lươn mật độ cao này chi phí không quá lớn. Cứ 2 ngày cho ăn đúng giờ là được. Không cần quản lý quá phức tạp. Hơn nữa, thức ăn dùng cũng rất rẻ. Phần lớn là nội tạng động vật bị chợ bỏ đi. Quan trọng hơn là không cần kỹ thuật gì cao siêu, cũng không cần quản lý quá nhiều. Vậy mà những con lươn nuôi theo cách này lại rất được ưa chuộng ở địa phương. Giá đã lên tới 100.000 cho nửa ký, còn có nhiều thương lái đến tận nơi thu mua. Vì vậy anh họ tôi không phải lo đầu ra. Sau khi chất đầy một sọt lươn, công nhân còn phải rửa qua bằng nước sạch. Nhìn những con lươn vàng óng này, con nào cũng nặng trên nửa ký. Lươn vốn được xem là bổ âm tráng dương, là món ngon đại bổ. Ở trong nước, giá của nó cũng tăng vọt không ngừng. Còn với những con nhỏ hơn, anh họ tôi sẽ thả lại vào ao để nuôi tiếp. Đợi đến lần sau mới thu hoạch. Trong một ao khác, số lươn còn nhiều hơn. Khi công nhân dỡ các bó gỗ ra, lươn hiện lên dày đặc. Nhìn thôi cũng khiến người ta nổi da gà. Khán giả nào sợ nhìn thấy lươn thì xin hãy cân nhắc trước khi xem. Nhìn cả ao lươn này, anh họ tôi vô cùng hài lòng. Tổng cộng anh họ tôi đã xây 10 ao nuôi lươn. Mỗi năm có thể mang lại cho anh nguồn thu không nhỏ. Năm nay anh còn định mở rộng thêm 20 ao nữa để thực hiện giấc mơ thu nhập triệu bạc mỗi năm. Những con lươn này chắc chắn sẽ giúp anh họ tôi kiếm đầy bồn đầy bát. Vậy câu hỏi đặt ra là, lươn do anh họ tôi nuôi, các bạn có dám ăn không? Anh bắt được một con lươn đất dài 2 mét. Bạn chắc chắn không thể tưởng tượng quá trình bắt nó gian nan thế nào. Ngay 3 tiếng trước, người anh em họ của tôi ở Việt Nam câu được một con cực lớn trong rừng ngập mặn lúc nhưng muốn kéo nó ra lại khiến anh họ tôi cực kỳ vất vả. Nếu cứ cố kéo mạnh, dù dây câu có đứt cũng chưa chắc kéo ra nổi. Anh họ tôi đã giữ như vậy suốt nửa tiếng, nhưng vẫn không có tiến triển gì. Ngược lại, con lươn đất bên trong vẫn liên tục dồn lực. Nó kéo dây câu vào trong hang, khiến anh họ tôi chẳng còn cách nào khác. Thậm chí anh còn nghi ngờ con khổng lồ trong hang có phải là ông hoàng có hình xăm không. Lúc này, con lớn trong hang lại vùng mạnh. Anh họ tôi kéo thế nào cũng không giữ nổi, suýt nữa nó đã kéo cả dây câu vào trong. Anh họ phải dùng hết sức lực mới chịu được cú giật này của con lươn đất. Cứ giằng co như vậy cũng không phải cách. Anh họ tôi siết chặt dây bằng cả 2 tay, cố kéo nó ra thêm một chút. Nhưng anh đã mệt rã rời, mà vẫn không kéo nhúc nhích được chút nào. Ngược lại, nó lại kéo dây câu sâu hơn vào hang. Nhìn dây trên tay sắp bị kéo hết vào trong, anh họ tôi sốt ruột đến phát hoảng. Nếu không nghĩ ra cách ngay, mọi công sức có thể đổ sông đổ biển. Đúng lúc anh họ tôi gần như tuyệt vọng, người anh họ lớn của tôi chạy đến. Vừa nhìn tình hình, anh ấy không nói hai lời, lập tức đào bùn, một tay bới bùn đào liên tục. Chỉ trong chốc lát, anh đã đào rộng miệng hang. Con lươn đất trong hang cảm thấy nguy hiểm liền vùng mạnh, khiến anh họ tôi bị bất ngờ trở tay không kịp. May mà sợi dây câu này khá to, nếu nhỏ hơn một chút, bàn tay có thể đã bị cứa một vết lớn. Anh họ tôi vừa kịp thở một hơi, nó lại kéo anh ngã thêm lần nữa. Con lươn đất trong hang này khỏe quá rồi, nó khiến anh họ tôi chật vật đến mức ấy. Anh họ lớn thấy tình hình không ổn, liền nhanh chóng đào tiếp. Nếu kéo dài quá lâu, rất có thể lươn đất sẽ thoát. Anh họ lớn cũng chẳng còn nghĩ được nhiều, đào không nổi thì dùng luôn mái chèo, thậm chí còn nằm cả người xuống bùn nước. Nhờ anh ấy cố sức đào, chẳng mấy chốc đã đào ra một rãnh sâu. Lúc này, anh họ tôi thò tay vào hang, muốn lần theo dây câu để bắt lươn đất ra, nhưng con lươn đất trốn quá sâu.
cố thế nào cũng không với tới. Anh họ lớn đành tiếp tục đào. Nhưng càng đào rộng thì nước càng nhiều, cả khu vực này cũng bị nước phủ kín, điều đó lại càng tăng thêm độ khó cho họ. Anh họ tôi và mọi người đã bận rộn gần 2 tiếng đồng hồ, vậy mà vẫn chưa thấy bóng dáng con lươn đất đâu. Tình hình thì ngày càng tệ, con lươn đất vẫn không ngừng vùng mạnh. Anh họ tôi thật sự mệt đến không chịu nổi, nhưng nghĩ đến công sức đã bỏ ra, anh lại không cam lòng, đành cắn răng tiếp tục chống chọi. Anh họ lớn cũng dùng đủ mọi cách, nào bới bằng tay, nào dẫm bằng chân, cố ép con lươn đất chui ra, nhưng vẫn chẳng có chút hiệu quả nào. Ngay lúc anh họ tôi chuẩn bị bỏ cuộc, anh họ lớn mang đến một chiếc móc sắt, anh thọc nó vào trong hang. Lúc này mới thấy có chút lỏng ra, anh liền bảo anh họ lớn đừng dừng lại. Nhờ nỗ lực không ngừng của hai người, dây câu dần dần được kéo lên, một con lươn đất khổng lồ cũng lộ lên mặt nước. Con lươn đất này ít nhất dài hơn 2 mét. Nó làm anh họ tôi mệt muốn rã rời. Anh phấn khích giơ con lươn đất lên khoe trước ống kính. Phát tài rồi, lươn đất cũng được gọi là nhân sâm dưới nước. Ở địa phương, giá của nó rất cao. Anh họ tôi lại có thể sống thoải mái thêm 1 tháng rồi. Người đàn ông này đúng là liều đến phát điên để kiếm tiền nuôi gia đình. Anh không ngại vùi cả người vào trong bùn nhão, chỉ để bắt cho bằng được thứ lươn đất thượng hạng quý như vàng bên trong. Cứ mỗi khi thủy triều rút, Kurila lại đúng hẹn đến khu rừng ngập mặn này chỉ để tìm loài quý hiếm mang tên lươn đất. Rất nhanh, một cái hang đã thu hút sự chú ý của anh. Theo kinh nghiệm đi biển 30 năm của anh, bên trong chắc chắn có hang lớn. Anh không hề do dự, dùng cuốc nhỏ bắt đầu phá bùn đào hang. Nghe nói loài lươn đất này rất được phụ nữ địa phương ưa chuộng. Ăn nó tuy không thể trường sinh bất lão, nhưng lại được xem là bổ âm tráng dương. Hơn nữa, giá của nó cũng cực kỳ đắt đỏ. Một con lươn đất nặng nửa ký cũng có thể bán được giá tới 100.000. Chẳng bao lâu, Kurila đã lần theo miệng hang đào ra một hố rất lớn. Muốn bắt được lươn đất, đây mới chỉ là khởi đầu. Loài này cực kỳ giỏi đào hang, sâu nhất có thể chui xuống lớp bùn 2-3 mét. Dù là như vậy, cũng không ngăn được quyết tâm bắt lươn đất của Kurila. Nhưng lúc này lại xuất hiện tình huống bất lợi, một lượng lớn nước rỉ vào. Điều đó khiến việc đào của anh càng khó hơn. Cứ đào được vài phút, anh lại phải dùng xô tát nước ra ngoài. Sau nửa tiếng đào bới, miệng hang đã được anh đào sâu hơn 1 mét, nhưng hang lươn đất vẫn tiếp tục kéo sâu xuống dưới. Anh chỉ có thể tiếp tục đào xuống. Công việc nhìn có vẻ nguy hiểm này, thật ra còn chẳng an toàn chút nào. Bùn đất ở đây rất mềm, nếu đào quá sâu, rất có thể sẽ bị sập. Thật ra làm công việc vừa nguy hiểm vừa vất vả như vậy, anh cũng chẳng còn lựa chọn nào khác. Trên nhà còn cha mẹ già, dưới còn con nhỏ đang chờ ăn, tất cả đều trông vào một mình anh nuôi sống. Cũng giống như ao đe biao vậy, chở chuối lên thì không thể phanh, bỏ chuối xuống thì không thể sống. Nếu hôm nay bắt được một con lươn đất thuận lợi, thì mọi vất vả vẫn đáng giá. 1 giờ sau, anh đã đào xuống gần 2 mét. Lúc này cũng có tin tốt xuất hiện. Trên một mảng bùn, dấu vết lươn đất bò qua hiện ra rất rõ. Tại sao lại vậy? Kurila biết rằng mình đã không còn cách con lươn đất bao xa, nhưng đồng thời cũng có một tin xấu. Hang lươn đất lại thông sang rãnh nước bên cạnh. Điều này khiến anh khá đau đầu. Chẳng lẽ đào hơn 1 tiếng lại thành công cốc sao? Làm sao anh có thể cam lòng? Anh trực tiếp dùng bùn đất lấp kín rãnh nước. Nhưng đây cũng chỉ là tạm thời, không quá nửa tiếng, nước sẽ cuốn trôi lớp bùn đó. Anh bắt buộc phải bắt được lươn đất trong vòng nửa tiếng. Thời gian còn lại cho anh đã không nhiều. Kurila dùng chiếc cuốc nhỏ gắng sức đào bùn. Dù rất mệt, anh cũng không dám nghỉ. Một khi lớp bùn phía trên bị nước phá vỡ, mọi nỗ lực hôm nay sẽ đổ sông đổ biển. Cuối cùng, nhờ sự cố gắng của anh đã lần ra được vị trí của con lươn đất. Nhưng lúc này đã không thể đào sâu thêm nữa. Kurila còn có cách khác. Anh dùng dây làm một chiếc thòng lọng đơn giản. Chỉ cần lươn đất chui vào rồi kéo, sợi dây sẽ siết chặt nó lại. Sau đó, Kurila nằm sấp cả người xuống bùn lầy. Anh đặt thòng lọng vào trong hang lươn đất, bàn tay liên tục lần mò. Chỉ cần làm con lươn động và ló đầu ra, Kurila hoàn toàn tự tin có thể trồng được con lươn. Lúc này, nửa khuôn mặt anh bị bùn phủ kín, bùn đã chui vào miệng, thậm chí cả lỗ mũi. Nhưng anh chẳng hề để tâm. Vì kiếm tiền nuôi gia đình, anh đã liều hết mình rồi. Nhờ nỗ lực không ngừng, cuối cùng anh cũng trồng được con lươn đất trong hang. Anh khó nhọc bò dậy. Khi sợi dây được kéo ra, một con lươn đất nặng chừng 1 đến 1,5 kg cũng bị lôi lên. Còn Kurila thì đã biến thành một người bùn, vất vả suốt nửa ngày trời chỉ để bắt một con lươn đất. Thật sự chẳng dễ dàng chút nào. Nhưng với Kurila, đó chính là cuộc sống của anh, cũng là nguồn thu nhập của anh. Tất cả đều đáng giá. Người đàn ông túm lấy đuôi con ông hoàng rồi kéo mạnh ra ngoài. Nhưng điều khiến anh không ngờ là con lươn này có hoa văn kín cả lưng. Trời ơi là trời, nếu đem nó lên mâm, ở quê chúng tôi phải đủ 8 người mới ăn hết một bàn. Ngay vừa rồi, người đàn ông phát hiện một hang lươn. Sau khi bới lớp bùn ra, anh thấy trong hang đang trào nước đục. Với 30 năm kinh nghiệm bắt lươn, chỉ nhìn qua anh đã biết bên trong có một con lớn. Anh lập tức thò tay vào. Nhưng dù đã đưa cả cánh tay vào, anh vẫn không chạm tới. Rõ ràng anh đã đánh giá thấp độ sâu của cái hang, nhưng chuyện đó cũng không làm khó được anh. Dựa theo hướng hang chạy, anh nhanh chóng đoán được đường lươn trốn. Thế là anh đào tiếp ở phía trước không xa. Vị trí này chắc chắn có thể đào trúng lươn. Sau khi đào mở một miệng nhỏ, quả nhiên anh lại phát hiện hang lươn.
Đối mặt với lớp bùn vừa bẩn vừa hôi, anh chẳng hề để tâm, bởi chỉ có loại bùn màu mỡ như thế này mới sinh ra được những con lươn to và mập. Chỉ vài phút, anh đã đào ra một hố lớn, nhưng vẫn chưa với tới con lươn. Chỉ thấy trong hang không ngừng trào nước đục, vậy là anh đành đào thêm một hố bên cạnh. Nhưng con lươn này vô cùng tinh danh, hễ nghe động là nó nhanh chóng chui hang. Điều này khiến người đàn ông cũng bó tay, anh lại chạy ra phía trước đào tiếp. Anh không tin con lươn này còn có thể chạy thoát. Lúc này, cả khu vực đã bị anh đào đầy hố, thế mà vẫn chưa tìm thấy bóng dáng con lươn. Phải làm sao đây? Lẽ nào công sức hôm nay lại thành công cốc? Anh sao có thể cam lòng, liền đổi vị trí đào tiếp. Hôm nay nhất định phải bắt được nó. Dù có đào sâu 3 thước cũng phải lôi ra. Bùn đất ở đây rất nhão, nên đào lên cũng khá nhẹ. Sau một hồi bới kiểu chó cào, anh nhanh chóng đào được một hố sâu nửa mét. May mắn là anh còn tìm thấy miệng hang lươn. Anh vội đến cái hang bên cạnh, thò tay vào trong. Cuối cùng trời không phụ người có lòng, lần này anh đã bắt được con lươn thành công. Nhưng vì hang quá sâu, muốn kéo nó ra vẫn còn hơi khó. Anh đành mở rộng miệng hang thêm, sau đó mới túm lấy đuôi con lươn. Anh dồn sức kéo nó ra ngoài. Nhìn thấy con lươn trước mắt đầy hoa văn trên lưng, người đàn ông cũng vô cùng bất ngờ. Hóa ra đây là một con cá chỉnh hoa nước ngọt. May mà chưa bị nó hôn cho một cái, nếu không cả làng chắc lại có cỗ ăn rồi. Nhưng thứ này đem hầm cùng một con gà mái giả nấu thành một nồi thì đúng là đại bổ. Làm sao người đàn ông có thể bỏ qua nó được? Bắt được một con rồi, anh vẫn chưa thỏa mãn, anh lại tiếp tục bới trong bùn. Theo kinh nghiệm của anh, ở đây chắc chắn không chỉ có một con. Quả nhiên chưa tới 10 phút, anh lại bắt được một con cá chỉnh hoa nước ngọt. Hôm nay đúng là chúng lớn rồi. Chú ý nhìn nhé, anh bạn Ấn Độ vừa bới bùn ra đã phát hiện một con lươn. Con lươn này rất to, không được 1 ký thì cũng phải nửa ký. Anh trực tiếp bắt nó lên. Hôm nay trong làng đang tháo cạn ao cá, A San cả tuần chưa được ăn món mặn, lại không bắt được cá, thế nên anh định đào vài con lươn về bồi bổ. Bắt được một con lươn khiến A San cực kỳ phấn khích. Anh dùng kiểu bới bùn cực nhanh, rồi tiếp tục đào vào trong. Lúc này, một con lươn chui ra từ lớp bùn bên cạnh, vừa hay bị A San phát hiện. Nó xuất hiện quá đột ngột. Lươn ở đây toàn thân vàng óng, khác với lươn ở trong nước chúng ta. Không biết đây là giống gì. Con lươn này cũng khoảng nửa ký. A San bắt lên rồi còn khoe một lúc, sau đó mới thả vào thùng. Chỉ trong vài phút ngắn ngủi, anh đã thu được 2 con lươn lớn. A San càng có thêm động lực, bới bùn cũng càng hăng hơn. Một con lươn bị hoảng, để lộ cái đuôi. Anh còn chưa kịp phản ứng thì nó đã chuồn mất. A San lập tức nhắm đúng hướng nó trốn, mà đào bới điên cuồng. Nhưng chỉ một lúc sau, con lươn đã biến mất không dấu vết. A San liền dùng chiêu đánh úp. Anh chặn đường chạy của con lươn ở phía trước. Sau một loạt thao tác mạnh như hổ, con lươn ấy thật sự bị anh đào ra. Phải nói rằng kỹ thuật bắt lươn của A San đúng là bà cụ leo cầu thang, không phục không được. Lươn ở đây không chỉ nhiều, mà con nào con nấy cũng chẳng hề nhỏ. Xem vừa đã mắt lại vừa giải tỏa căng thẳng. A San bắt được 3 con lươn mà vẫn chưa thỏa mãn. Anh lại dùng kiểu bới chó cào. Chỉ trong chớp mắt, anh lại thấy bóng một con lươn. A San nhanh chóng bới nó ra. Nhưng A San không vội bắt ngay, anh còn muốn chơi với nó một lúc. Con lươn vùng vẫy một hồi, thấy không thoát được, nó đành bỏ cuộc. Còn động tác bắt lươn của A San đúng là đang trình diễn thành quả cho chúng ta xem. Vô tình anh lại tóm gọn thêm một mẻ. Bùn ở đây rất mềm, nên bới lên cũng rất nhẹ nhàng. A San đào đến cực kỳ đã tay. Từng con lươn lớn lần lượt bị anh bắt bỏ vào thùng. Đào bùn suốt nửa tiếng, tay của A San cũng bắt đầu chịu không nổi. Thế là anh thò tay vào bùn để lần tìm. Cách này cũng rất hiệu quả. Chỉ một lát sau, anh lại tìm được thêm một con lươn. Đây cũng là con lươn lớn nhất bắt được hôm nay. Nhưng thao tác tiếp theo của A San khiến tôi sững sờ. Chỉ thấy anh cầm con lươn quàng lên cổ như đeo dây chuyền. Pha này đúng là như nhắm mắt khi xăm mình, khoe đến tôi choáng luôn. Trong những con suối vùng núi Indonesia, có một nhóm người mưu sinh như thế để nuôi sống gia đình. Họ quanh năm lăn lộn trong các dòng suối nhỏ. Mục tiêu của họ chỉ là bắt được cá trình sông quý hiếm trong suối. Nhưng muốn bắt được cá trình sông không hề dễ. Mồi họ dùng là loại ếch nhỏ này. Cá trình sông rất thích các loài động vật nhỏ. Một cây tre bình thường chính là dụng cụ câu cá trình. Họ dùng cây tre đưa lưỡi câu gắn mồi vào trong hang. Cá trình sông rất nhạy với động vật nhỏ. Nếu trong hang có cá trình, nó sẽ cắn câu. Rõ ràng trong hang này có hàng rồi. Nhìn con ếch này bị cắn mất một nửa đi. Tiếc là vẫn chưa móc được, nhưng điều đó cũng khiến họ vui mừng, vì họ đã xác định được trong hang có cá trình. Thay mồi mới rồi lại tiếp tục. Cá trình sông ở đây con nào cũng rất lớn, con to nhất có thể nặng hơn 5 kg. Vì vậy rất khó câu ra. Dù nó đã cắn lưỡi câu, muốn đưa nó ra ngoài vẫn còn khá khó khăn. Thông thường họ sẽ nhiều người cùng vây bắt, nhưng cũng phải mất vài tiếng mới có thể bắt được. Tuy tốn nhiều thời gian, nhưng vẫn rất đáng.
Vì cá trình sông được gọi là nhân sâm dưới nước, thịt thơm ngon, lại là món đại bổ. Ở địa phương, giá của nó rất đắt, bắt được một con là đủ cho vài người trang trải sinh hoạt cả tuần. Lúc này con cá trình trong hang đã cắn lưỡi câu, nhưng muốn kéo nó ra khỏi miệng hang, chỉ dựa vào sức một người thì vẫn hơi khó. Anh đã dùng hết mọi cách, thử nhiều lần nhưng đều vô ích. Anh không dám kéo bừa kéo mạnh, nếu dây câu đứt thì càng khó bắt ra. Anh cũng không còn nhiều cách. Ngay lúc anh bất lực, người bạn đồng hành chạy đến, có vẻ anh này nhiều kinh nghiệm hơn. Quan sát một lúc, anh đã nghĩ ra cách. Muốn kéo con cá trình bên trong ra, phải dùng thêm một lưỡi câu nữa để nó cắn. Chỉ có 2 lưỡi câu mới kéo ra được, quả nhiên cao thủ ra tay là khác. Chẳng bao lâu, đầu con cá trình đã bị anh kéo ra ngoài. Sau đó anh giữ chặt phần đầu rồi xoay mạnh. Con cá trình sông liền bị lôi ra. Con cá trình sông này cũng quá lớn rồi, ít nhất cũng hơn 5 kg. Không ngờ trong con suối nhỏ như vậy lại có cá trình sông to đến thế. Anh vội lấy một chiếc bao để nhét nó vào. Nếu nó chạy mất thì lỗ to. Anh còn vui vẻ ôm nó lên khoe thành quả. Có con cá trình sông này, gia đình lại có thể sống khá hơn vài ngày. Cái đầu hình tam giác, thêm hoa văn kín lưng. Nếu bị thứ này cắn một cái, không chết thì cũng mất một lớp da. Ở Yên Ninh có một nhóm người như thế, họ quanh năm bôn ba trong suối núi, chỉ để tìm thứ hàng đáng tiền. Được người địa phương gọi là nhân sâm dưới. Loại nhân sâm dưới nước này chính là cá trình sông. Ở địa phương, giá của nó rất đắt, nếu may mắn câu được một con thì khỏi phải lo chuyện no ấm nữa. Và ngay trong một dòng suối, có nước sâu chưa quá đùi như thế này, lại ẩn giấu cá trình sông nặng hơn 5 kg. Dụng cụ anh dùng để câu nó rất đơn giản. Một cây tre quấn dây câu, rồi móc một con giun lớn. Giun đất là thứ mà phần lớn sinh vật đều khó cưỡng lại. Thứ mà anh muốn câu đang ẩn trong các hốc đá bên bờ sông. Đừng xem thường những cái hang kiểu này, bên trong có thể là cả một thế giới khác. Loại hốc đá này, dù là cá hay sinh vật khác, đều rất thích chui vào trú ẩn, và thứ ẩn bên trong chắc chắn sẽ khiến bạn bất ngờ. Anh cầm cây tre, chậm rãi đưa mồi vào trong hang. Có thứ gì bên trong hay không, lát nữa sẽ biết ngay. Cách đặt mồi cũng phải có kỹ thuật, không được đưa quá sâu, nếu không, dù nó cắn câu cũng rất khó kéo ra. Sau khi đặt mồi xong, anh rút cây tre lại, chỉ để dây câu và mồi ở bên trong, vì loài này rất thận trọng. Chỉ cần cảm thấy có vật lạ, rất có thể nó sẽ không cắn câu. Sau đó chỉ còn kiên nhẫn chờ đợi. Anh cầm dây câu trong tay, chăm chú cảm nhận lực kéo truyền qua sợi dây. Chỉ cần có động tĩnh là anh sẽ giật mạnh dây ngay. Nhìn dây câu bị kéo căng thẳng tắp, có lẽ đã cắn câu rồi, nhưng muốn kéo ra ngay vẫn còn hơi khó. Thứ bên trong có sức rất lớn, nó kéo dây câu vào trong. Bây giờ chính là lúc thử thách kỹ thuật của anh. Anh đã loay hoay rất lâu, các cách kéo giật đều đã thử, nhưng vẫn không thể lôi ra. Nếu cứ cố kéo mạnh thì dù dây câu đứt cũng chẳng kéo ra nổi. Trong chốc lát, hai bên rơi vào thế giằng co. Ngay lúc anh cảm thấy tuyệt vọng, anh đã làm một hành động táo bạo. Anh trực tiếp thò tay vào trong hang. Anh muốn móc những hòn đá trong hang ra ngoài để mở rộng miệng hang, như vậy mới có cơ hội kéo được nó ra. Nhưng con mồi bên trong rốt cuộc là gì vẫn chưa rõ. Nếu bị cắn một cái, hậu quả có khi là cả làng ăn cỗ. Phải nói rằng anh này đúng là gan lớn, nhưng đây cũng là cách duy nhất để cả nhà có cuộc sống khá hơn. Anh cảm thấy vẫn đáng để liều. Sau 20 phút nỗ lực, cuối cùng anh cũng nhìn thấy hy vọng. Một cái đầu đã bị anh kéo ra ngoài. Nhìn cái đầu của nó có dạng tam giác, hơn nữa lưng còn đầy hoa văn. Chẳng lẽ đây không phải cá trình sông sao? Anh vẫn chưa dám chắc. Chỉ cần kéo nó ra là sẽ biết ngay. Nhưng thứ này sống chết không chịu chui ra, đôi mắt còn nhìn chằm chằm vào anh. Anh liền quyết làm tới cùng. Anh gắn thêm một chiếc móc vào phần đầu nó, rồi dồn sức kéo nó ra khỏi hang. Khi nhìn thấy thứ được kéo ra, lòng anh lạnh đi một nửa. Hóa ra là một con tam tảo còn nhỏ. Vất vả nửa ngày trời mà lại công cốc. Sao đi đâu cũng gặp thứ này vậy? Hôm nay đúng là xui tận mạng, lại phải về tay không rồi. Trong lớp bùn lầy này rốt cuộc ẩn giấu báu vật gì mà khiến mấy anh phải đào sâu đến vậy? Họ không tiếc bỏ ra công sức lớn như thế là để bắt thứ gì đây? Đây là một khu rừng ngập mặn ở phía Bắc Đông Nam Á. Hai anh vừa đến đây đã phát hiện một cái hang nhỏ bằng ngón tay cái. Với 30 năm kinh nghiệm đi biển, chỉ nhìn qua anh đã biết trong hang có hàng ngon đáng tiền. Anh không dám chậm trễ, lập tức bắt đầu đào. Cách bới bùn bằng tay của anh vô cùng thuần thục. Từng mảng bùn lớn bị anh đào lên. Chưa tới 10 phút, anh đã đào được một hố sâu 50 phân, nhưng vẫn chưa thấy bóng dáng thứ bên trong đâu. Đành đổi cho anh áo xanh xuống đào tiếp. Vì thứ này trốn khá sâu, nên anh còn phải mở rộng miệng hố. Tôi thật sự lo rằng cứ đào như vậy, họ sẽ lại phí công vô ích. Nhưng lúc này trong hang lại có nước liên tục trào ra. Điều đó cũng chứng tỏ bên trong có hàng lớn. Chuyện này khiến họ thêm tự tin. Họ liền tăng tốc đào bùn. Trong quá trình đó họ còn phải liên tục tát nước ra ngoài. Mệt đến mức anh thở hổn hển,
nhưng chỉ cần bắt được con mồi bên trong, mọi thứ vẫn đáng giá. Nửa tiếng sau, miệng hang đã được đào dài hơn 1 mét, nhưng họ vẫn chưa thấy bóng con mồi. Điều đó khiến anh mệt không chịu nổi. Anh bèn xuống sông rửa bớt bùn trên người, tiện thể nghỉ một chút, sau đó lại tiếp tục đào. Lúc này, cái hố đã gần cao vượt quá chiều cao của anh, nhưng anh vẫn không ngừng đào xuống. Nếu không bắt được con mồi bên dưới, anh sẽ không cam lòng. Đối với người có 30 năm kinh nghiệm đi biển như anh, đào những cái hang như thế này đã quá quen thuộc. Khi anh tiếp tục đào sâu, cái hố đã gần đạt đến độ sâu 2 mét. Vậy mà thứ bên trong vẫn chưa được đào ra. Rốt cuộc nó là thứ gì vậy? Sao lại trốn sâu đến thế? Cái hang này hoàn toàn không đơn giản. Nó vẫn liên tục kéo sâu xuống dưới. Càng đào xuống dưới, việc đào càng gian nan. Xem ra, đi biển mưu sinh không hề nhẹ nhàng như chúng ta nhìn thấy. Là một ngư dân đúng là chẳng dễ dàng. Có lẽ đây chính là cuộc sống. Khi anh đang định đưa máy quay lại gần để xem tình hình trong hang, thứ bên trong lại tự chui ra. Nhìn qua nó giống một con lươn, nhưng thật ra không phải. Nó là một loài cá trình, người địa phương gọi nó là lươn đất. Anh tóm gọn nó chỉ trong một cái chụp tay, rồi đưa cho người bạn ở phía trên. Con lươn đất này ít nhất nặng hơn 1 ký. Điều đó khiến anh mừng rỡ vô cùng. Phải biết rằng ở chỗ họ, lươn đất rất đáng tiền, nửa ký đã có giá 100.000. Hai anh vất vả nửa ngày như vậy cũng đáng. Ở Việt Nam có những người như thế, để nuôi sống gia đình, họ không ngại mạo hiểm đào sâu xuống đất, chỉ để bắt được những con lươn đất thượng hạng dưới lớp bùn sâu. Mỗi khi thủy triều rút, họ lại đến khu rừng ngập mặn này để đi biển. Và chính trong những chiếc hang nhỏ tầm thường ấy, lại ẩn giấu con lươn đất mà họ đang tìm. Nghe nói loài lươn đất này ở địa phương cực kỳ đắt đỏ. Đàn ông ăn vào được xem là bổ âm, phụ nữ ăn vào được xem là làm đẹp dưỡng nhan. Vì vậy nó rất được các đại gia yêu thích. Dù lươn đất có giá cao, nhưng muốn bắt được nó cũng khá khó khăn. Bởi lươn đất đều trốn sâu trong bùn. Sâu nhất có thể tới 2-3 mét, mà bùn đất ở đây lại rất mềm. Muốn đào xuống là chuyện vô cùng gian nan. Nếu may mắn, có thể 1-2 tiếng là đào được một con. Nếu không may, cả ngày có thể chỉ là công cốc, thậm chí còn có thể đánh đổi bằng cả tính mạng. Dù vậy, họ vẫn phải mạo hiểm đến đây. Thật ra họ cũng chẳng còn cách nào khác. Trên nhà còn mẹ già, dưới còn con nhỏ đang chờ ăn. Nếu hôm nay bắt được thành công một con lươn đất, thì có khổ có mệt hơn nữa cũng đáng. Lúc này, đã đào được một hố sâu hơn 1 mét, nhưng vẫn chưa thấy bóng lươn đất đâu. Muốn đào nó ra, đây mới chỉ là bước đầu. Trong hang lươn đất còn có rất nhiều nước trào ra. Anh còn phải thỉnh thoảng tát nước để tránh bùn đất bị sập. Dù mệt đến thở không ra hơi, anh cũng không dám nghỉ, bởi chỉ cần dừng lại, công sức hôm nay rất có thể sẽ mất trắng. Khi người đàn ông không ngừng đào sâu, cái hố lúc này đã gần 2 mét. Anh cũng đã biến thành một người bùn, nhưng bóng dáng con lươn đất vẫn chưa thấy đâu. Điều này khiến anh có chút thất vọng. Anh chỉ còn cách nằm sấp xuống hang và dùng tay lần mò. Việc này cực kỳ nguy hiểm. Nếu bùn phía trên bất ngờ sập xuống, thì hậu quả đúng là cả làng ăn cỗ. May mà không xảy ra tai nạn, nhưng tin xấu là hang lươn đất lại biến mất. Điều đó suýt khiến người đàn ông suy sụp. Khó khăn lắm mới bỏ ra bao nhiêu công sức đào sâu đến vậy, giờ lại gần như sắp sụp đổ tinh thần. Nghĩ đến người nhà vẫn đang chờ anh thắng lợi trở về, anh càng không cam lòng. Thế là anh quyết định thử vận may thêm lần nữa. Cuối cùng trời không phụ người có lòng. Sau khi anh bới lớp bùn trên mặt ra, anh lại phát hiện một hang lươn đất khác. Hơn nữa, con lươn đất tinh danh này đã tự chui lên phía trên. Đúng là đi mòn gót sắt tìm chẳng thấy, đến khi có được lại chẳng tốn công. Người đàn ông cũng vô cùng bất ngờ, mà đường đáy của cái hang này đã bị đào rộng. Anh dễ dàng ép con lươn đất này chui ra. Anh chụp lấy nó ngay, đối mặt với con lươn đất này. Cuối cùng trên mặt anh cũng nở nụ cười. Có con lươn đất này, anh lại có thể mang về cho gia đình tiền sinh hoạt của cả một tuần. Ở Việt Nam có một nhóm người đi biển như thế, để nuôi sống gia đình. Họ ở trong rừng ngập mặn sau khi thủy triều rút suốt cả một ngày, chỉ để câu được loài cá giống cá trình biển mà cũng giống lươn này. Người địa phương gọi loài cá này là lươn đất. Giá của nó rất đắt, nửa ký đã phải 500.000. Dụng cụ câu lươn đất lại rất đơn giản. Chỉ cần buộc lưỡi câu vào dây câu, rồi thả lưỡi câu có gắn mồi vào hang lươn đất. Sau đó chờ lươn đất cắn câu. Có lẽ nhiều người sẽ hỏi, đã biết hang lươn đất ở đâu, sao không dùng cuốc đào lên? Thật ra lươn đất đều trốn sâu trong hang, sâu nhất có thể tới 2-3 mét. Những nơi như thế bùn đất rất mềm, muốn đào nó ra là chuyện vô cùng khó. Vì vậy dùng cách câu là thực tế nhất. Rất nhanh, anh đã giật mạnh dây câu, xem ra đã dính hàng rồi. Anh chỉ xoay nhẹ một cái, đã kéo được con lươn đất ra ngoài. Con lươn đất này không lớn, anh trực tiếp thả nó vào thùng. Còn chưa kịp gỡ lưỡi câu, một sợi dây câu khác lại bị cắn. Anh nắm chặt dây câu, chẳng tốn mấy sức đã kéo ra thành công. Chỉ hơn chục phút đã thu được 2 con. Tuy cả hai đều không quá lớn, nhưng anh vẫn vô cùng hài lòng, bởi giá của chúng cũng rất đáng kể. Còn anh bạn bên này cũng không chịu thua. Anh giật dây thật mạnh và cũng trúng mục tiêu.
Nhìn động tác kéo rằng của anh, có lẽ đây là một con hàng lớn, anh không dám dùng sức quá mạnh, lươn đất trong hang có lực rất khỏe. Chỉ sơ sẩy một chút là rất dễ tuột câu. Anh giằng co với nó rất lâu, mới từ trong hang kéo ra được một con lươn đất còn nhảy tưng bừng. Con này lớn hơn một chút, khoảng 250 g. Sau đó anh đổi sang vị trí khác. Vừa thả lưỡi câu xuống, dây câu đã bị kéo căng thẳng tắp. Anh cười toe toét. Có vẻ lại là một con hàng lớn. Con lươn đất này sức cũng không nhỏ. Nó kéo dây câu vào trong hang. Anh thấy mình sắp không giữ nổi, liền đưa dây câu cho anh bên cạnh. Rõ ràng người này là một tay lão luyện, nhưng khi lão luyện ra tay, vẫn kéo mãi không nhúc nhích, xem ra muốn lôi nó ra còn phải tốn nhiều công sức. Lúc này anh bạn trẻ sốt ruột, anh bắt đầu đào thẳng vào lớp bùn, muốn đào nó ra ngoài, nhưng đào rất lâu vẫn không thể đào ra. Anh trực tiếp thò tay vào trong. Pha này làm tôi xem mà nổi da gà. Nếu bên trong là một con lươn đầy hoa văn, thì đúng là toang thật rồi, anh suýt nữa còn bị cắn. May mà khi anh thò tay vào lần nữa, anh đã kéo được nó ra khỏi hang thành công. Mọi người nhìn đi, con lươn đất này to quá, chắc cũng gần 1 mét rồi nhỉ. Theo lời anh nói, lươn đất không chỉ bổ âm tráng dương, mà còn có tác dụng dưỡng nhan làm đẹp. Đây là một món đại bổ rất quý. Sau đó, ở một vị trí khác, họ còn câu được thêm mấy con lươn đất không nhỏ. Chuyến này hôm nay đúng là trúng lớn. Ít nhất cũng giải quyết được chuyện ăn uống của gia đình nửa tháng. Chú ý xem, Asan xới bùn lên rồi ngửi thử. Anh lập tức phát hiện trong lớp bùn này có hàng đáng tiền. Anh vội đào rồi lại đào, một con lươn liền lộ ra. Anh dùng cả hai tay thao tác liên tục, chỉ vài cái, con lươn này đã bị bắt lên. Con lươn vốn còn định vùng vẫy một chút, nhưng bị Asan thả thẳng vào thùng. Asan không ngờ lần này mình may mắn đến vậy. Anh lập tức quyết định thừa thắng xông lên, tiếp tục đào trong hố bùn vừa rồi. Nhưng đào liên tục mấy phút, vẫn không phát hiện thêm con lươn nào. Cuối cùng Asan chỉ có thể dùng một con lươn con mới sinh được vài ngày để gỡ lại chút thể diện. Dù mũi nhỏ đến đâu thì cũng vẫn là thịt. Lúc này, một con lươn đang đi dạo phát hiện nguy hiểm, nó lập tức chuẩn bị lặng lẽ chuồn đi. Nào ngờ Asan mắt nhanh tay lẹ, anh vội chạy tới giữ khách lại. Sau vài lần giao đấu, Asan đã thành công nhặt nó lên. Cảm nhận được con lươn này to và mập, Asan không nhịn được mà khoe với chúng ta. Anh nói loại lươn này rất khó bắt. Nếu không có vài năm kinh nghiệm bắt lươn, thì căn bản không thể bắt được. Sau khi thả con lươn này vào thùng lớn, Asan đổi mục tiêu. Anh nhắm vào lớp bùn bên dưới thùng. Trực giác mách bảo anh rằng ở đây có hàng vàng óng cực lớn. Thế là Asan không ngừng đào bới. Đáng tiếc là bị vả mặt hơi nhanh. Asan chỉ đành đổi sang một chỗ khác. Ở đây có rất nhiều lươn. Asan vừa ra tay, một con lươn to khỏe đã bị đào ra. Asan vui quá nên chưa vội bắt nó. Ngược lại, anh dùng chiêu thả cho nó thử chạy trốn trong tuyệt vọng, còn anh thì ở phía sau không ngừng bới bùn. Đợi đến khi con lươn mệt lả, Asan mới nhặt chiến lợi phẩm của mình lên, rồi khoe với chúng ta. Phải nói rằng, kỹ thuật bắt lươn của Asan đúng là 3 bộ quần áo cởi mất 2, vẫn còn một bộ đáng nể. Con lươn này rất lớn, không được 1 ký thì cũng phải nửa ký. Asan vui vẻ ném nó vào thùng. Lúc này, những con lươn khác bị dọa sợ, chạy tán loạn. Asan gặp con nào bắt con nấy, anh vội tiếp tục truy bắt. Kết quả bỗng nhiên trượt tay, suýt để một con lươn thoát thành công. Nhưng Asan hoàn toàn không nương tay. Ngay giây tiếp theo, anh đã cho nó đoàn tụ với anh em tốt của mình. Lúc này, Asan tung tuyệt kỹ bắt lươn thứ 2. Đó là kiểu đào bới chó cào, chỉ vài cái, anh lại bới ra một con lươn. Vừa nhìn thấy con lươn vàng óng to khỏe, Asan lập tức vô cùng phấn khích, cứ tiếp tục thế này, hôm nay chắc chắn kiếm được đầy bồn đầy bát. Lúc này, Asan phát hiện một con lươn đào hang ló đầu ra nhìn, thế là anh lần theo miệng hang bắt đầu đào. Kết quả lại trúng mục tiêu, nhưng anh còn chưa kịp ăn mừng, con lươn đã phá bùn chui ra. Lần này Asan không thể kìm nổi nữa, anh túm con lươn này và nghịch một hồi, đến mức nó chẳng còn muốn phản kháng. Nhưng Asan vẫn chưa thỏa mãn, anh tiếp tục đào loạn trong bùn nước. Tuy nhiên, với tư cách một tay chuyên bắt lươn, dù nhìn có vẻ không theo bài nào, thật ra mục tiêu của anh rất rõ ràng. Đó là con lươn cuối cùng còn sót lại. Thế nào, bắt lươn kiểu này có phải vừa đã mắt vừa giải tỏa không? Hồi nhỏ các bạn từng bắt lươn như thế này chưa? Dùng điện của lươn điện để giật lươn điện, liệu lươn điện có bị điện của chính đồng loại giật chết không? Câu hỏi này, anh hai đã cho chúng ta đáp án. Một mẻ lưới của họ lại kéo lên hơn chục con lươn điện. Hơn nữa, con lớn nhất nặng hơn 5 kg. Nhiều lươn điện ở cùng nhau như vậy, chỉ cần sơ sẩy một chút có thể cả làng lại phải ăn cỗ. Vậy họ đã bắt chúng lên bằng cách nào? Lươn điện là loài cá nước ngọt có khả năng phóng điện mạnh nhất. Nó có thể tạo ra dòng điện đủ làm con người ngất xỉu. Điện áp phóng ra có thể đạt từ 300 đến 800V. Vì vậy lươn điện được gọi là đường dây cao áp dưới nước. Còn mấy anh em hoang dã này đúng là đang liều mạng. Họ lại dám xuống nước để đánh bắt. Hơn nữa còn là nhiều người cùng xuống. Nếu gặp phải lươn điện, cả làng chẳng phải ăn cỗ mấy ngày liền sao? Nhưng họ là những người đánh cá chuyên nghiệp, ai cũng có biện pháp bảo hộ an toàn. Vì vậy khả năng xảy ra chuyện vẫn khá thấp.
Dù kinh nghiệm của họ rất dày dặn, họ vẫn vô cùng cẩn thận, họ chậm rãi kéo tấm lưới, chỉ sợ làm kinh động luân điện. Khi tấm lưới dần được thu lại, có cá nhỏ nhảy khỏi lưới. Sau khi nhận được tín hiệu, họ tăng tốc bước chân, nhanh chóng thu gom tấm lưới lại, rồi khiêng lưới đi lên bờ. Cứ tưởng là có hàng lớn, nhưng mở lưới ra xem, toàn là cá nhỏ, hoàn toàn không có luân điện. Con lớn nhất cũng chỉ khoảng 250 gram, nhưng mỗi nhỏ đến đâu cũng vẫn là thịt. Họ mang thùng tới, bắt từng con cá nhỏ lên. Nhiều người như vậy mà chỉ được chừng này cá, làm sao có thể cam lòng. Họ lại cầm lưới, định quét sạch số cá ở đầu bên kia của ao. Lần này họ biết luân điện có thể đều ở bên đó. Họ không dám xuống nước, chỉ có thể đứng trên bờ kéo lưới. Khi tấm lưới được vây khép lại, mặt nước bắt đầu nổi bọt sóng. Xem ra mẻ lưới này có hàng rồi. Để vớt hết cá bên trong lên, anh còn dùng gậy xua đuổi trong đám cỏ, rồi mới từ từ thu lưới lại. Mấy người nhìn vào trong lưới, đều phấn khích kêu lên. Khi tấm lưới được kéo lên, có thể thấy bên trong có rất nhiều luân điện. Nhiều luân điện ở cạnh nhau như vậy mà chúng cũng không giật chết lẫn nhau. Có thể biết rằng dùng điện của luân điện giật luân điện sẽ không bị điện của đồng loại giật chết. Mẻ lưới này bắt được toàn là luân điện. Con lớn nhất nặng hơn 5 kg. Những con luân điện này, họ cũng không dám dùng tay bắt, chỉ có thể trơ mắt nhìn chúng trườn đi. Hôm nay đúng là công dã tràng.